Bài thơ Ơn Nghĩa Cao Dày, tác giả Vũ Đức Nguyên, diễn ngâm Mạnh Hùng. Nghĩa nặng cao dày khó kể công, dù cho đổi ngọc lẫn danh hồng. Thương chiều săn gạo cha hoài cõng, nhớ buổi dương càng, mẹ vẫn trông. Đỏ mắt âm thầm luôn dạy dỗ, vàng môi lặng lẽ mãi ru bồng. Ai nào thấu được ơn trời biển, rộng gấp trăm lần cái khoảng